Hello everyone, welcome to the program Daily English. This program will help you improve your English listening and speaking. Today is lesson number 2. Let's get started. But first, listen to the video of lesson 1. How do you say hello? Do you greet people with a kiss? Do you place your arms around new people with a hug? Or do you shake hands? Shaking hands is a very common greeting, especially in countries with an English history. In particular, it is common in business situations. How do you say hello? Do you greet people with a kiss? Do you place your arms around new people with a hug? Or do you shake hands? Shaking hands is a very common greeting, especially in countries with an English history. In particular, it is common in business situations. Chủ đề của bài đầu tiên là How do you say hello? Trong bài này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách phân tích từng từ và cách luyện nói từng từ cũng như các câu trong bài đầu tiên. Các bạn chú ý nhé, nếu các bạn mới bắt đầu học tiếng Anh thì có thể luyện lại từ khóa phát âm chuẩn tiếng Anh hoặc khóa English for Beginners là khóa tiếng Anh cho người mới bắt đầu. Khi đã có vốn từ vựng cơ bản, đồng thời có khả năng nói tiếng Anh chuẩn thì việc học chương trình Daily English sẽ dễ hơn rất nhiều. Chúng ta cùng nói lại chủ đề của bài đầu tiên. How do you say hello? How? How? Các bạn mở to miệng ra để nói ạ. How? Do, bật âm D, cong môi chữ U. Do. You, cong môi chữ Y dài. You. Say, âm S. Say. Hello. Từ xin chào trọng âm vào âm tiết thứ hai. Hello. Say it again. Hello. How do you say hello? Chúng ta cùng nói nhanh hơn một chút nhé. How do you say hello? How do you say hello? Very good. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe lại câu trong bài số 1 nhé. Do you greet people with a kiss? Do you greet people with a kiss? Mình cùng luyện nói lại câu này nhé. Do you greet people with a kiss? Do. Mình sẽ hướng dẫn các bạn nói từng từ trong câu này luôn. Các bạn chú ý theo dõi và tập nói theo. Do. Bật âm D và cong môi chữ U. Do. You. Âm Y dài cong môi sau đó trụm lại. You. Do you. Đây là cách hình thành câu hỏi. Do you greet là động từ xin chào hoặc chào hỏi. Greet. Các bạn bật G. Cong môi bật ra và kéo hàm kéo lưỡi chữ R. Greet. Very good. Do you greet people là mọi người. Mình bật chữ P ở đây ra. People with âm TH. With a kiss âm S ở cuối. Và đây có thể có nối âm with a thành with a kiss. Do you greet people with a kiss? Do you greet people with a kiss? Mình cùng nói lại nhanh hơn một chút nhé. Do you greet people with a kiss? Do you greet people with a kiss? Very good. Bây giờ chúng ta cùng nghe câu tiếp theo để phân tích. Do you place your arms around new people with a hug? Do you place your arms around new people with a hug? Đáp án của câu vừa rồi là do you place your arms around new people with a hug? Mình cùng phân tích lại từng từ nhé. Do, âm D lại bật ra. You, cong môi sau trụm lại. You, place. Từ này bình thường danh từ là địa điểm. Trong trường hợp này động từ có nghĩa là đặt để. Place. Các bạn chú ý còn âm SC ở cuối. Place. Your. Âm Y dài, cong môi trụm miệng lại và kéo lưỡi âm R. Your
Arm, arm là cánh tay đúng không ạ? Arm. Các bạn chú ý âm A ở đây sau đó kéo lưỡi chữ R. Arm, arm. Và dùng ở dạng số nhiều là arms, arms. Around, around, vòng quanh, vòng quanh. Around, around. New people, new people. With, âm TH ạ. With a hug, hug là cái ôm, hug. Các bạn chú ý âm ở đây là âm Á. Hug, hug. Và còn âm G ở cuối. Mình cùng nói lại nhé. Do you place, place your arms, arms around, around new people with a hug, hug. Chúng ta cùng nói nhanh hơn một chút nhé. Và đây sẽ có nối âm, mình sẽ phân tích cho các bạn. Do you place your arms around new people with a hug? Từ place có âm S, có thể nối với từ your. Place your. Và từ your có âm R, có thể nối sang từ arms ở phía đằng sau. Place your arms. Như vậy, your arms, âm R, nối sang arms ở phía đằng sau. Do you place your arms? Như vậy. Tiếp theo, từ arms với âm Z ở cuối là dạng số nhiều, có thể nối sang từ around. Around. Các bạn chú ý âm R nhé. Around. Place your arms around. Place your arms around. Trong tiếng Anh, việc nối âm diễn ra rất phổ biến. Các bạn chú ý là mình chỉ cần bật các âm đầy đủ và phát âm đúng. Sau đó nói các từ liền lại với nhau là tự động chúng sẽ nối âm như vậy. Place your arms around new people with a hug. With a thành with a. With a hug. Do you place your arms around new people with a hug? Do you place your arms around new people with a hug? Very good. Mình cùng luyện nghe phần tiếp theo. Or do you shake hands? Or do you shake hands? Đáp án của phần này. Or do you shake hands? Mình cùng phân tích để luyện nói. Or, hoặc là các bạn chú ý kéo âm R. Or, do, bật âm D. You, âm Y dài trụ miệng. You, shake, có âm SH, các bạn đẩy môi cong môi vào bật âm K ở cuối. Shake, hands, dạng số nhiều. Hands, or do you shake hands? Hoặc là các bạn có bắt tay hay không? Or do you shake hands? Mình cùng luyện nói lại các từ một lần, sau đó sẽ đẩy nhanh hơn nhé. Or do you shake hands? Các bạn vừa luyện nghe vừa tập nói theo luôn. Or do you shake hands? Or do you shake hands? Or do you shake hands? Very good. Các bạn cùng luyện nghe câu tiếp theo nhé. Shaking hands is a very common greeting. Shaking hands is a very common greeting. Đáp án của phần này là shaking hands is a very common greeting. Mình cùng luyện nói từng từ, các bạn bắt chước theo luôn nhé. Shaking, hands. Mình bật hết các âm, các bạn quan sát rồi bắt chước theo. Shaking hands is a very, mình bật hết âm, very common, phổ biến đúng không ạ? Từ này trọng âm rơi vào âm tiết đầu tiên. Chúng ta có hai cách nói. Theo anh có thể nói là common. Và theo anh Mỹ có thể chữ O âm tiết đầu tiên nghe ná âm A. Common. Như vậy mình cùng nói lại nhé. Common. Để giúp các bạn dễ nhớ hơn và đỡ lẫn, mình sẽ nói ở đây là âm O. Common. Greeting. Bản chất của từ này là từ greet. Mình đã học ở phía bên trên đúng không ạ? Biến thành dạng danh từ cách chào hỏi. Greeting. Nhưng khi nói nhanh, âm T ở đây nghe có thể biến âm ngay như âm D. Greeting.
greeting. Mình sẽ lướt nghe như là greeting, greeting như vậy. Chúng ta cùng luyện lại một lần thật chậm để các bạn có thể bắt chước theo. Shaking hands is a very common greeting. Việc bắt tay là một cách chào hỏi rất phổ biến. Shaking hands is a very common greeting. Ở đây có thể có nối âm từ hands với âm Z nối sang động từ to be is. Từ is lại nối sang từ ở đằng sau. Các bạn nghe lại để phát hiện nhé. Shaking hands is a very common greeting. Shaking hands is như vậy. Shaking hands is a very common greeting. One more time. Shaking hands is a very common greeting. Very good. Bây giờ mình và các bạn sẽ cùng luyện nghe phần tiếp theo nhé. Especially in countries with an English history. Especially in countries with an English history. Đáp án của phần này, especially in countries with an English history. Mình cùng phân tích từng từ. Especially, đặc biệt là. Especially, trọng âm rơi vào âm tiết thứ hai, special, đúng không ạ? Các bạn nhấn vào và các bạn nhìn từng âm tiết để bắt chước theo. Và để khóa học này được hiệu quả hơn thì các bạn chú ý hãy luyện khóa phát âm chuẩn tiếng Anh trước nhé. Và đồng thời học khóa English for Beginners, sau đó chúng ta luyện sang Daily English. Mình cùng nói lại. Especially, especially. Các bạn bật hết tất cả các âm ra. In countries, countries là những đất nước. Trọng âm rơi vào âm tiết đầu tiên. Countries, dạng số nhiều. Countries, especially in countries with an English, trọng âm rơi vào đầu tiên. English. Các bạn bật hết âm ra. English. History, từ lịch sử đúng không ạ? History. Từ này có hai âm tiết, các bạn nhấn vào âm tiết trọng âm đầu tiên. History, âm TR nối âm luôn và hạ giọng tree như vậy. History. Especially in countries with an English history. Và câu này có thể nối âm ở chỗ with, an thành within. An về English có thể nối âm thành an English history như vậy. Mình cùng nói lại nhé. Especially in countries with an English history. Again. Especially in countries with an English history. Right it. Chúng ta cùng nghe phần cuối cùng của bài số 1. In particular, it is common in business situations. In particular, it is common in business situations. Mình cùng xem đáp án nhé. In particular, it is common in business situations. It is common in business situations. In particular, đặc biệt là. Mình cùng luyện nói từ particular. Từ này trọng âm vào âm tiết thứ hai. Các bạn nhấn vào đây. Particular. Mình hạ giọng xuống ạ. Particular. Như vậy. Mình cùng nói lại nhé. Particular. In particular. Đặc biệt là. It is. Ở đây có thể nối âm bật chữ T sang từ is ở đằng sau. It is thành it is. Tuy nhiên khi nói nhanh, âm T lại nghe lướt nghe như âm D. It is. Nghe như D ở chỗ này vậy. It is. Common. Phổ biến đúng không ạ? Common. Các bạn bật âm K. Common. In business. Từ này có hai âm tiết. Các bạn nhấn vào âm đầu tiên. Biz. Kéo dài âm Z. Biz. Rồi đó sang âm thứ hai. Ness. Business. Again. Business. Situations. Những tình huống. Từ này trọng âm rơi vào âm tiết thứ ba. A. Mình theo quy tắc mạnh yếu mạnh nhấn. Situation.
nhấn hơn một chút đúng không ạ? Situation. Again, situations. One more time. Situations. Ở đây là dùng ở dạng số nhiều, có âm Z ở cuối. Còn bình thường từ này ở dạng số ít là situation. Situation. Mình cùng nói lại dạng số nhiều. Situations. Âm số 2 các bạn nhớ nhé, bật như âm CH. Situation. One more time. Situations. Mình cùng nói lại cả câu. In particular, it is common in business situations. Very good. Mình đẩy nhanh hơn một chút nhé. In particular, it is common in business situations. Again. In particular, it is common in business situations. Very good. Vừa rồi các bạn đã cùng mình luyện nghe và phân tích bài số 1. Bây giờ các bạn hãy nhìn lên màn hình để luyện nói lại cùng mình toàn bộ bài số 1 nhé. How do you say hello? Do you greet people with a kiss? Do you place your arms around new people with a hug? Or do you shake hands? Shaking hands is a very common greeting, especially in countries with an English history. In particular, it is common in business situations. Very good. Bây giờ các bạn nghe lại đoạn băng ghi âm của bài trước nhé. Sau đó các bạn hãy lấy giấy bút ra để ghi lại toàn bộ những gì mình nghe được trong bài số 2. Chủ đề của bài số 2 của chúng ta là applaud. Applaud. Và sau khi các bạn xem xong bài số 2 thì hãy đón xem bài số 3 để phân tích đáp án của bài này. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong bài tiếp theo. How do you say hello? Do you greet people with a kiss? Do you place your arms around new people with a hug? Or do you shake hands? Shaking hands is a very common greeting, especially in countries with an English history. In particular, it is common in business situations. Let's give a round of applause to all of our speakers. We have a fantastic program. We will start in about 15 minutes. Enjoy your lunch and we will be with you shortly. Let's give a round of applause to all of our speakers. We have a fantastic program. We will start in about 15 minutes. Enjoy your lunch and we will be with you shortly. Let's give a round of applause to all of our speakers. We have a fantastic program. We will start in about 15 minutes. Enjoy your lunch and we will be with you shortly.